Mới đây, một cư dân mạng xứ Hàn đã đăng tải hình ảnh Song Jin Ki khi bắt gặp Mỹ Nam hậu duệ mặt trời hiện ra ở sân bay sẵn sàng lên đường đi du lịch. Trong hình, Song Jin Ki lên đồ đơn giản và dễ chịu với quần jean ngắn, áo sơ mi cùng chiếc mũ lưỡi trai đội ngược, đẳng cấp không xa lạ của chồng cũ Song Jae-yo. Bên cạnh đó, Song Jin Ki cũng được cư dân mạng nhận xét là đã tăng cân không ít so với thời điểm báo cáo tin ly hôn với Song Jae-yo. Trước đó không lâu, một cư dân mạng cũng đăng tải lên trang Weibo hình ảnh Song Jin Ki hiện ra ở chốn công cộng. Trong ảnh, chồng cũ Song Jae-yo diện một chiếc áo Hyundai sáng sủa màu, đội mũ, đeo khẩu trang ngồi cạnh một hero kết tóc kiểu châu Phi. Theo đó, Song Jin Ki đã đi xem vở kịch Tempo và hero đi cùng với anh là bạn diễn nam Jin Seo-yu trong bộ phim Victory. Đây là lần riêng biệt Jin Ki lộ diện sau khi ly hôn với Song Jae-yo. Mới đây, Song Jae-yo cũng lần trước tiên tham dự sự khiếu nại ở Hàn Quốc sau thời gian vắng tanh bóng kể từ khi ly hôn với Song Jin Ki. Theo đó, thủ đầu sự khiếu nại được báo cáo là hủy bỏ, tuy nhiên sau đó phía đại diện yêu thương hiệu vẫn quyết định tổ chức nhưng không công khai với giới truyền thông. Sự khiếu nại được tổ chức riêng tư không hề mời giới truyền thông. Nguồn: Sina.